Cái gì vậy bà nội? Có con gì thế này? Sao lại bắt được con rắn này ở trong nhà văn hóa nhỉ? Ôi trời ơi, Con rắn này là con rắn gì vậy? Mà sao nó lại có màu đỏ như thế này nhỉ? Một đỏ một trắng. Thực chất đây là con rắn ngô các bạn. Con rắn này thì rất là hiền và không có độc, được tìm thấy trải dài khắp nước Hoa Kỳ chứ không phải ở Việt Nam nhá. Chả hiểu sao hôm nay mình đi mình lại bắt được ở trong nhà văn hóa. Loài rắn này vì màu sắc sặc sỡ của chúng nên nhiều người tưởng rằng là có độc nên là hay đập. Thì các bạn mà thấy con rắn này ấy, thì gọi ai cho bu nhá, chứ đừng đập nhá. Cảm ơn các bạn.